Xin chào tất cả các bạn đã đến với buổi phỏng vấn về dự án CPIN ngày hôm nay. Và lời đầu tiên thì cho phép em xin được gửi lời chào hai cô đã đến với buổi phỏng vấn ngày hôm nay. Thì không biết là hai cô tên gì và đến từ đâu ạ? Xin chào Mạnh, cô tên là Võ Xuân Huyên, cô công tác tại trường Đại học Kiên Giang, một trường đại học nằm ở phía nam của Việt Nam. Cô thì hiện đang công tác tại phòng hợp tác và khoa học công nghệ của trường Đại học Kiên Giang, cũng như là thực hiện cái công tác giảng dạy một số cái môn liên quan tới vật lý kỹ thuật, kỹ thuật điện, điện tử, vân vân. Và cô đến đây để tham gia một cái khóa đào tạo tại trường Đại học Australia, là trong cái khuôn khổ của một cái dự án giữa Australia và trường Đại học Kiên Giang. Đến đây cùng với cô thì còn có một số cái đồng nghiệp khác của cô. Chào em, cô là Trần Nguyễn Vân Nhi, cô là giảng viên của Viện Công nghệ Sinh học và Môi trường trường Đại học Nha Trang. Thì trường Đại học Nha Trang cũng là một thành viên trong cái dự án này. Là cô tới trường Đại học Australia trong một cái khuôn khổ gọi là một cái khóa học ngắn hạn 6 tháng tại Đức. Cô là chuyên ngành của cô là kỹ thuật môi trường, cô là tiến sĩ tốt nghiệp tại trường Đại học Griffith, bang Queensland của Úc. Thì không biết là tại sao các cô lại lựa chọn Đức là cái nơi mà để mình công tác cũng như học tập, và mục đích của mình đến đây là để làm gì ạ? Thực sự thì đây cũng xem như là một cái cơ hội, bởi vì trường Đại học Kiên Giang cùng với hai trường đại học khác như cô Nhi vừa nói là trường Đại học Nha Trang và còn có trường Đại học Hạ Long, thì trở thành một trong ba cái đối tác với trường Đại học Australia của Đức. Và chúng ta cùng kết nối với nhau bởi một cái dự án về ngăn ngừa và tái chế cái rác thải nhựa, mà đặc biệt là rác thải của ngư cụ. Thì với cái chuyên môn mà phù hợp, cho nên là cũng được nhà trường quan tâm để cử đi, và cũng mong muốn là mình sẽ được học tập những cái kiến thức gì đó bổ ích liên quan để về mình có thể tiếp tục mình cống hiến cho cái việc giảng dạy và giáo dục tại nhà trường. Thì theo cô thì cũng vậy, tại vì là giảng viên, thành ra cái khóa học là TOT. Khóa học này là để đào tạo những người mà có thể về giảng dạy lại tại trường. Thì không những là mình có thể giảng dạy lại cho sinh viên, mình truyền đạt kiến thức, cách phân loại nhựa, cách giảm rác thải, cách tăng khả năng nhận thức của mọi người. Mình cũng có thể là mình mở những cái course ngắn hạn, hoặc là mình có cái sau này dự án sẽ có cái trung tâm đó, trung tâm nghiên cứu. Thì mình có thể chuyển giao công nghệ, hoặc là mình huấn luyện thêm cho ngư dân. Mình có rất là nhiều hoạt động mà nếu mà thầy cô không ở đất này không được học, và ở đây kỹ thuật rất là tốt, thành ra cô rất là mong muốn được ở đây và muốn đem những cái kiến thức mình học ở đây về lại Việt Nam và truyền đạt lại mọi người. Thì không biết là sau khi mà mình tham gia khóa tập huấn thì cái nghiên cứu khoa học mà mình đã tham gia đó là gì ạ? Khi tham gia tập huấn tại đây thì cô và các thầy cô cũng được các thầy giảng dạy rất là nhiều những cái kiến thức liên quan. Tuy nhiên thì trong cái quá trình mình học tập, mình trao đổi với nhau thì cũng có một số chủ đề mà các thầy cô hứng thú, và đặc biệt là cô với cô Nhi thì cũng có hứng thú về cái việc mà xác định cái độ tuổi của nhựa, mà cụ thể đây là độ tuổi của lưới, để từ đó mình sẽ có những cái khuyến cáo. Cái độ tuổi của nhựa thật ra là cái ý tưởng của cô hơi mới, thành ra cũng phải chờ là phải có đầy đủ máy móc, phải có đầy đủ thiết bị, bởi vì cô tính là sử dụng đo, còn nghĩa là lập một cái đường chuẩn về độ tuổi của nhựa, của lưới nhựa BE của mình á, trong một cái hệ thống gia tốc môi trường. Và khi sau này mình có thể so sánh với bên ngoài để mình ước chừng, mình xác định được tương đối rằng là cái lưới nhựa mình đã qua sử dụng trong khoảng thời gian bao lâu. Thì đây là một cái đề tài rất là hứng thú mà cô mong muốn được thực hiện nó tại Đức. Thì không biết là sau khi đến Đức thì điều gì đã để lại cho hai cô ấn tượng nhất tại Đức ạ? Thật sự là có rất là nhiều ấn tượng, nhưng mà chắc là mình nói về cái khó trước đi. Đầu tiên là cái việc học tiếng Đức phải nói là hơi gian nan, bởi vì có rất là nhiều cách chia từ nè, thậm chí là có những cái từ mà nó quá nhiều âm ghép, phải nói là hơi khó nhằn đó. Còn cái ấn tượng tốt thì đó là về cái hệ thống phương tiện giao thông công cộng tại Đức. Tức là cô hết sức ấn tượng với cái hệ thống phương tiện này ở tại thủ đô Berlin. Còn cô thì cô thấy rất là ấn tượng về cái Hahnenkamm á, là ở đó có những cái máy móc thiết bị mà tưởng chừng như là nó nằm ở trong cái gọi là
cái scale công nghiệp đó, chứ không phải là ở cái dịch vụ Không phải là chỉ phòng là thí nghiên cứu. nghiệm, không phải là nghiên cứu, không phải là giảng dạy cho sinh viên, mà còn là giống như là cô đang xuống một cái một cái nhà máy thu nhỏ, có nghĩa ở nơi đó các em có những cái khái niệm, có những cái hoạt động mà sau này có thể khi em học ở đó, em ra trường em có thể vô một cái nhà máy, em có thể đi theo sản xuất nhựa. Nó là một điều rất là tốt mà cô công nhận rằng là cái máy móc thiết bị rất tốt, phải có là một cái mà cô cảm thấy là amazing dạng như vậy. Thì không biết là về dự án Zipin thì các cô mong đợi nhất điều gì về dự án ạ? Thật sự là ban đầu khi tham gia vào dự án thì được biết cái mục đích của dự án là phải nói là rất là tích cực, và cho nên là mong là với những cái kết quả về mặt kỹ thuật, công nghệ cũng như là về cái hiệu quả tuyên truyền thì sẽ giúp cho các ngư dân của Việt Nam có thể là có cái sự nâng cao về mặt nhận thức nè, đồng thời là áp dụng những cái kỹ thuật tân tiến để mình có thể gia tăng cái giá trị của lưới của mình. Ngoài ra thì bên cạnh đó còn có những cái tác động về mặt giáo dục nữa. Nói về cái đầu ra của cái dự án Redfin này á, thì cô thấy trong đó có một là mình ra cái cuốn sổ tay hướng dẫn sử dụng cho ngư dân. Có nghĩa là mình nên cho ngư dân biết là cách mà mình giảm thiểu, cách mà mình ngăn ngừa cái rác thải như thế nào, và cái vòng đời như thế nào là mình nên bán lại, đừng để cho nó mục nát ra, rồi lúc đó mình chỉ có đem đốt đi hoặc là chôn lấp thì nó không còn giá trị sử dụng nữa. Nếu mà mình biết cái khoảng thời gian là mình nên bán để mình thu hồi, mình làm cái mới á, là một cái điều rất là tốt nếu mà dự án này làm được, và training được cho mọi người ở ngư dân, không phải ngư dân mà luôn cả những người dân ở những cái vùng biển á, thì sẽ giúp ích không những là về giá trị môi trường mà giá trị kinh tế nữa. Thì cô thấy cảm thấy rất là háo hức khi thực hiện cái dự án này. Thì không biết là sau khi mà hai cô tham gia công tác cũng như là tập huấn dự án này thì các cô sẽ vận dụng những cái điều gì đối với Việt Nam cũng như là đối với cái vùng biển Việt Nam ạ? Thật sự là nếu như những cái kết quả nghiên cứu của dự án mà đạt được như mong đợi thì cô nghĩ tất nhiên là về mặt kỹ thuật, đó là hiển nhiên mình có thể đem những cái kỹ thuật về mình áp dụng cho Việt Nam. Còn riêng cô thì trước hết cô sẽ trở thành một tuyên truyền viên cho dự án để góp phần bảo vệ môi trường, để góp phần cho những người xung quanh mình, sinh viên là đồng nghiệp của mình có cái nhận thức về môi trường, về rác thải nhựa. Còn cô là dân kỹ thuật, thành ra cô rất là thích tò mò, thích chạm vào máy móc thiết bị. Thành ra khi mà mình có được một cái hệ thống thiết bị thì cô nghĩ là cô ráng cố gắng học nhiều hơn, biết nhiều hơn để cô có thể truyền đạt lại kiến thức này cho các bạn nào mà mong muốn là nâng cao kiến thức và bảo vệ môi trường, rồi tái chế rác thải nhựa. Cô hy vọng là cô sẽ đem những kiến thức mình học ở đây, những cái mà cái dự án này đem lại cho mình, để mình về mình truyền đạt lại cho các em, cho các thế hệ sau. Dạ. Thì theo em biết thì ở Việt Nam hiện nay thì cái mức rác thải nhựa đang ngày càng báo động. Thì không biết là hai cô có những cái nhận xét gì về việc mà mình sẽ tuyên truyền người dân về nhận thức về giảm thiểu rác thải nhựa tại vùng biển Việt Nam và tại Việt Nam nói riêng ạ? Thật sự thì Kiên Giang cũng là một cái tỉnh mà có cái vùng biển, cho nên là cô nghĩ là sau cái khóa tập huấn này về thì thực sự trước tiên là bản thân mình, rồi những người xung quanh mình, gia đình, cô cũng sẽ cố gắng vận dụng những cái gì mình hiểu biết, những cái gì mình học được ở đây để làm sao cho mọi người có chung cái ý thức mình có thể bảo vệ môi trường, có thể là tối giản đi trong cái lối sống hàng ngày, trong việc sử dụng sản phẩm, hoặc là cố gắng làm sao đó để sử dụng cái vòng đời sản phẩm càng dài, càng lâu càng tốt. Thì cô Huyên là nói gần hết ý rồi đó. Thật ra là cái mong muốn của mình về cái sản phẩm nhựa, hay là cái gọi là những cái tiêu chuẩn hoặc là những cái điều kiện để mình sử dụng mà mình hiệu quả nhất là tốt nhất. Rồi thật ra là cô Huyên nói đấy cô rồi. Thì không biết là cái việc mà tái chế rác thải nhựa đối với người ngư dân Việt Nam thì có đem lại giá trị kinh tế không ạ? Cái này chắc mời cô Nhi nói trước đi hả? Giá trị kinh tế hả? Câu hỏi này rất là thú vị. Bởi vì thật ra cái giá trị kinh tế mà mình thấy bình thường là nếu mà rác thải bình thường á, thì nếu mà lưới khi em xài xong một thời gian em sẽ đi bán đồng nát, đúng không? Bán đồng nát thì em cũng có một khoản tiền. Hay là không đó, hay là em cho dù không có dự án thì người ta vẫn nhận tiền được từ cái đó. Nhưng mà nếu mà dự án mình đem về
thì liệu rằng cái rác cái lưới mà tái chế người dân có muốn xài hay không? Bởi vì người ta mong muốn bắt cá, nếu mà người ta không có tin tưởng vào cái lưới tái chế thì người ta có dám mua cái lưới tái chế hay không? Thành ra câu hỏi của em nó là một cái câu mà open đó, gọi là open answer đó. Có nghĩa là cô không có sure lắm về cái lợi ích kinh tế thật sự mắt thấy, cảm nhận được. Nhưng mà cái lợi ích, nhiều cái lợi ích nó cao hơn cái lợi ích đó. Ví dụ như là nếu mà mình có thể thu hồi cái lưới nhựa sau một thời gian ngắn, khoảng bao lâu thì cái dự án mình đang nghiên cứu là phù hợp để cho tái chế cho những cái sản phẩm khác. Rồi mình tránh gây hại cho môi trường, mình tránh ô nhiễm tới con người. Và bây giờ cái hiện giờ là cái môi trường biển rất cần được bảo vệ, thì cũng như là vi nhựa đồ nó tấn công rất là nhiều sinh vật biển. Thì cô nghĩ là nói về tổng thể thì là nó có giá trị kinh tế, nhưng mà giá trị kinh tế thật sự hay không cho ngư dân á, thì cần phải có khảo sát sâu hơn. Đó là theo ý kiến cá nhân của cô. Cô cũng đồng quan điểm, tức là giá trị tất nhiên là sẽ có giá trị kinh tế cô nghĩ, nhưng mà mình sẽ có những giá trị gọi là gần và giá trị xa, tức là ở tương lai gần, tương lai xa, hoặc là giá trị trước mắt. Thì có khi là mình sẽ thấy ngư dân đôi khi họ sẽ thấy là khó thấy được cái giá trị đó, nhưng về lâu dài và cái này là cần phải có một quá trình. Và cô nghĩ đây cũng là cái mục đích của dự án chúng ta. Không phải chúng ta chỉ mang tới kỹ thuật, mà chúng ta còn phải có tuyên truyền, phải thuyết phục họ để họ thấy là giá trị về mặt lâu dài là có. Đó là ý kiến của tôi. Và một câu hỏi cuối cùng nữa đó là không biết là hai cô có ý tưởng hay là có các cái biện pháp gì để có thể là giảm thiểu được cái lượng rác thải nhựa tại Việt Nam hay không ạ? Câu hỏi này thì hơi lớn lao, thực sự là với góc độ của chỉ là một cá nhân thôi, một cá thể sống tại cái địa phương của mình, thì cô nghĩ vẫn là câu nói cũ, mọi chuyện nó phải xuất phát từ cái nhận thức. Tức là nhận thức nó sẽ quyết định hành động. Nên đối với cô, việc trước tiên mình về mình làm là phải cố gắng làm sao để thuyết phục được càng nhiều người thấy được cái tác hại của rác thải nhựa, và làm sao để mình xây dựng được cái ý thức hạn chế, cố gắng hạn chế hết mức có thể trong việc sử dụng các cái rác thải nhựa trong cái đời sống hàng ngày. Tức là làm từ cái việc nhỏ nhoi thôi. Bên cạnh đó thì với cái cương vị là một giảng viên thì mình có điều kiện mình tiếp xúc được với giảng viên, với sinh viên, thì mình cũng sẽ thuyết phục các bạn. Ngoài ra thì tất nhiên là còn lại là kỳ vọng vào kỹ thuật thôi. Theo cô thì để giảm thải rác thải nhựa ở Việt Nam á, mình có nhiều cách. Cái cách thứ nhất là giáo dục tuyên truyền. Ngày xưa khi mà cái thời của cô á, thì không có được giáo dục tuyên truyền nhiều như các bạn nhỏ như bây giờ. Thì cái khả năng mà ra đường mà quăng rác thải nha, cô chưa nói tới rác thải lưới đó, rác thải bình thường trên đường á, ở những người mà lớn tuổi hơn nó sẽ không có đủ cái nhận thức mà bằng những bạn trẻ như bây giờ biết bảo vệ môi trường hơn. Thì cái quan trọng đầu tiên là chúng ta phải gọi là huấn luyện về cái nhận thức. Cái thứ hai là chúng ta phải có những cái quy định. Có một quy định, ví dụ như là khi mà em quăng rác thải thì em phải chịu phạt bao nhiêu tiền. Em ở trong một cái xã hội nó có pháp luật, thành ra khi mà mình thải ra mà mình bị phạt bao nhiêu tiền đánh vào tài chính thì người ta sẽ sợ. Và cái thứ ba là mình nên không phải chỉ là giáo dục nhận thức, mà giáo dục là ở những cái khu mình phải ở những cái khu đó thì mình phải bỏ rác ở đâu, và nếu mà bỏ rác đâu phải nhờ tới cái chính sách của chính phủ là chúng ta có những loại thùng, những màu sắc khác nhau, những cái hướng dẫn là loại rác nào bỏ vào cái thùng nào, và đừng nên làm như thế này bởi vì chúng ta cần phát triển. Thì cô thấy ở ngay thành phố của cô sống thì điều đó nó rất là tốt, bởi vì thành phố du lịch, và mọi người cũng thấy dần dần sẽ hình thành một cái ý tưởng là khi tôi bỏ rác tôi trở thành người xấu xí quá, tại xung quanh thành phố tôi đẹp quá mà tại sao tôi phải như vậy. Thì đó, thì cái này nó giống như là mình đang từng bước, mình đang tiến lên, Việt Nam mình đang tiến lên chứ không phải gì đó. Thì cái rác thải nhựa cô hy vọng trong tương lai á, hiện giờ cũng có những cái dự án mà người ta không chỉ là dùng nhựa đơn thuần, người ta dùng composite, người ta sẽ thêm những cái sợi hoặc là những cái vật liệu gọi là tự nhiên để cho nó dễ phân hủy, hoặc là người ta dùng những sản phẩm giấy hoặc là gỗ hay là những cái sản phẩm khác thay thế. Thì nếu mà mình thêm được những cái sản phẩm thay thế và mình có những cái chính sách phù hợp thì đảm bảo là cái lượng rác thải nhựa nó sẽ giảm rất là nhiều. Tóm lại là nó gói gọn trong là từ việc là giáo dục tuyên truyền ý thức, rồi quy định pháp luật, và cuối cùng là kỹ thuật công nghệ để nâng cao. Rồi, cảm ơn hai cô đã tham gia buổi phỏng vấn ngày hôm nay, và em xin chúc hai cô có một kỳ công tác thật tốt, cũng như là đem lại những kiến thức và vận dụng tới Việt Nam cũng như là tới vùng biển Việt Nam. Xin cảm ơn hai cô ạ. Cảm ơn bạn rất nhiều.